Phim mới của Dương Tử và Tiêu Chiến sắp công chiếu, có những cảnh gây sốc khiến fan hâm mộ ngóng chờ. Khi giấc mơ va chạm với tình cảm gia đình, sinh viên âm nhạc Lâm Chí Hiếu gặp bác sĩ Cố Vi giữa bóng tối của chẩn đoán ung thư của cha cô. Hai tâm hồn tổn thương yêu nhau qua sự cứu rỗi và trưởng thành, chữa lành cho nhau bằng sự ấm áp, dệt nên một câu chuyện cảm động về tình yêu, gia đình và sự chuyển hóa bản thân. Cách khắc họa câu chuyện cổ tích đô thị này của Dương Tử và Tiêu Chiến mang nặng hơi thở cuộc sống thực, đồng thời vẫn giữ được vẻ đẹp rạng rỡ của chủ nghĩa lý tưởng lãng mạn. Trong số các bộ phim truyền hình sản xuất trong nước, phim đô thị chắc chắn là thể loại rất được ưa chuộng và được mọi người yêu thích bất kể thời điểm nào. Tất cả là nhờ vào cốt truyện gần giống với đời thực và sự lãng mạn hiếm có trong đời thực. Hôm nay tôi muốn giới thiệu cho các bạn một bộ phim tình cảm đô thị dài 32 tập thực sự tuyệt vời có tên là The Rest of My Life, Please Advise. Bộ phim Phần đời còn lại, xin hãy tư vấn, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Lâm Thi Giang. Hơn nữa, phim còn có sự tham gia của hai diễn viên hàng đầu là Dương Tử và Tiêu Chiến, vừa đẹp trai vừa tài năng. Nếu bạn chưa xem bộ phim này, tôi thực sự khuyên bạn nên xem ngay. Cố Vĩ, do Tiêu Chiến thủ vai, là một bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa, nhưng anh không thể quên được sự thật rằng anh không thể cứu được thầy của mình. Lâm Chí Hiếu, do Dương Tử thủ vai, là một sinh viên âm nhạc sắp tốt nghiệp. Trong quá trình theo đuổi ước mơ của mình, cô đã có nhiều xung đột với cha mình. Theo ý kiến của cha cô nên tham gia kỳ thi tuyển sinh sau đại học thay vì không làm gì cả. Xung đột giữa hai bên ngày càng gia tăng và thậm chí trở nên không thể hòa giải. Sau một cuộc cãi vã, Lâm Chí Hiếu tức giận đi đến một quán bar, tình cờ gặp Cố Vi đang dọn dẹp đống bừa bộn cho một người bạn. Cha của Lin Chixiao và Gu Wei đã có một cuộc tranh cãi rất khó chịu vì một sự hiểu lầm. Sau khi về nhà, hai cha con lại cãi nhau. Lâm Chí Hiếu bất ngờ phát hiện ra báo cáo khám bệnh của cha mình. Cô đến bệnh viện để tìm hiểu về tình trạng của cha mình, nhưng cô không bao giờ ngờ rằng cha mình bị ung thư dạ dày. Cô nán lại bệnh viện, cảm thấy lạc lõng và đau khổ, cho đến khi phát hiện ra người đàn ông mà cô đã hiểu lầm thực chất là một bác sĩ trong bệnh viện. Sau khi biết Gu Wei là bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa nổi tiếng, Lin Chixiao đã cầu xin ông thực hiện ca phẫu thuật để chăm sóc người cha đau yếu. Lâm Chí Hiếu đã phải từ bỏ công việc mà cô đã rất nỗ lực để có được ở một thành phố khác. Khi tình trạng của cha cô ngày càng xấu đi, mối quan hệ giữa Lâm Chí Hiếu và Cố Vi ngày càng sâu sắc hơn. Khi họ hiểu nhau hơn, họ dần dần cởi mở với nhau hơn. Khi họ hiểu nhau hơn, họ dần dần yêu nhau. Sự xuất hiện của Lâm Chí Hiếu đã mang đến những góc nhìn mới cho cuộc sống của Cố Vi. Gu Wei rất ngưỡng mộ sự kiên trì của Lin Chixiao. Mặc dù họ gặp phải nhiều khó khăn trong việc nhận ra tình cảm của mình dành cho nhau, nhưng kết quả cuối cùng lại rất ấm áp và lãng mạn. Hai người cùng nhau tiến về phía trước, không bao giờ dễ dàng từ bỏ. Tình yêu như vậy thực sự rất cảm động. Điều đáng nói là bộ phim này không chỉ tập trung vào sự ngọt ngào của tình yêu, bộ phim cũng hé lộ mối quan hệ sâu sắc trong gia đình thông qua căn bệnh của Lin Chengua. Ban đầu, Lâm Chí Hiếu không thể chấp nhận căn bệnh của cha mình, nhưng cuối cùng đã học được cách buông bỏ sau khi ông qua đời. Cô ấy đã hoàn thành quá trình chuyển đổi từ ngây thơ sang trưởng thành. Đây là một bộ phim tuyệt vời kết hợp giữa tình yêu và tình cảm gia đình, và có sự tham gia của dàn diễn viên thực lực. Đầu tiên là Dương Tử, nữ hoàng phim truyền hình ăn khách. Với khả năng diễn xuất tuyệt vời, cô đã giành được sự công nhận và khen ngợi của mọi người. Trong vai diễn này, Lâm Chí Hiếu không chỉ thể hiện vẻ đẹp của một cô gái trẻ mà còn chứng tỏ khả năng phục hồi đáng kinh ngạc. Nam chính do Tiêu Chiến thủ vai, có thể coi là một nam diễn viên hàng đầu. Sau khi trở thành hiện tượng, anh đã ổn định cuộc sống và nỗ lực rèn luyện kỹ năng diễn xuất của mình. Nhân vật Cố Vĩ mà anh thủ vai lần này là một chàng trai đẹp trai, dịu dàng và có trách nhiệm, trở thành hình mẫu bạn trai lý tưởng trong mắt khán giả. Mọi người đang bàn tán về việc cô ấy đã nỗ lực hết sức để vào vai một người thợ làm mực, thậm chí còn bôi đen mặt và vẽ mực dưới móng tay, khẳng định đó là biểu hiện của sự tôn trọng đối với nghề thủ công và là một phản ứng mạnh mẽ trước những lời chỉ trích trước đây của Tống Đan Đan rằng cô ấy không đủ xinh đẹp. Họ thậm chí còn nhắc lại những lời khen ngợi trước đây của Tiêu Chiến để chứng minh sự chuyên nghiệp của cô ấy. Những luận điểm này đúng, nhưng chúng khá thiển cận. Những gì bạn thấy là sự tự trau dồi của một diễn viên, còn tôi thấy là một cuộc tái cấu trúc tài sản, đang viết lại mô hình định giá của ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc. Đây không phải là chuyện giả vờ xấu xí để tồn tại, mà là một ví dụ điển hình về chứng khoán hóa tài sản phi tiêu chuẩn văn hóa. Hôm nay, chúng ta không bàn về việc Dương Tử làm việc chăm chỉ như thế nào, mà là lý do tại sao hình mẫu cuối cùng của một người nổi tiếng về cơ bản là một nhà quản lý quỹ ETF văn hóa. Biết đi, trước tiên, hãy cùng định nghĩa ETF văn hóa là gì. ETF, hay quỹ chỉ số, theo dõi một rổ tài sản, mang lại rủi ro đa dạng và giá trị ổn định. ETF văn hóa, về cơ bản là một sản phẩm tài chính trọn gói, biến đổi các khái niệm văn hóa vô hình và khó định giá, chẳng hạn như di sản văn hóa phi vật thể, văn hóa Trung Hoa thời thượng và nghề thủ công thành một sản phẩm thân thiện với người tiêu dùng, tạo ra dòng tiền ổn định, giao diện người dùng,
UI của sản phẩm này là một bộ phim truyền hình, tài sản cơ sở là các biểu tượng văn hóa và người nổi tiếng là nhà quản lý quỹ kiêm giám đốc sản phẩm. Nhiệm vụ chính của nhà quản lý quỹ là gì? Không phải ngoại hình của họ, mà là lựa chọn những tài sản cơ sở chất lượng cao nhất. Hãy nhìn vào các khoản đầu tư của Dương Tử trong vài năm qua, chúng thể hiện con mắt tinh tường của các nhà đầu tư mạo hiểm. Đầu tiên, có sắc đẹp đất nước, bộ phim đã đầu tư vào văn hóa hoa mẫu đơn. Tài sản này có tốt không? Tất nhiên rồi, hoa mẫu đơn là quốc hoa, có sức hấp dẫn rộng rãi với công chúng và hàm ý văn hóa sâu sắc về sự giàu có và may mắn. Tuy nhiên, nó cũng là một tài sản phi tiêu chuẩn, khó kiếm tiền trực tiếp ngoài việc bán hoa và du lịch. Vậy Dương Tử, nhà quản lý quỹ, đã làm thế nào để quản lý nó? Cô ấy đã gói gọn văn hóa hoa mẫu đơn vào một sản phẩm truyện chỉ bằng một bộ phim truyền hình. Và kết quả là gì? Những vườn hoa mẫu đơn ở Hà Trạch và Lạc Dương ngay lập tức trở thành điểm du lịch thịnh hành với doanh thu du lịch tăng vọt. Đây là một ví dụ thành công của chứng khoán hóa tài sản. Cô ấy đã khuếch đại một nguồn tài nguyên văn hóa địa phương thông qua phim ảnh và truyền hình, biến nó thành một điểm nóng tiêu dùng trên toàn quốc, thành công trong việc đạt được khám phá giá trị và phí bảo hiểm thanh khoản. Giờ đây, với doanh nghiệp gia đình, cô ấy đang nhắm đến mực Huệ Châu, một tài sản khác. Mục tiêu này thậm chí còn khó khăn hơn cả mực mẫu đơn. Sao lại thế? Hoa mẫu đơn là hàng tiêu dùng trực quan, chúng đẹp, chỉ vậy thôi. Nhưng còn mực Huệ Châu thì sao? Hầu hết mọi người thậm chí còn không thể phân biệt được mực bồ hóng thông và mực bồ hóng dầu, khiến nó trở thành một thị trường ngách với rào cản gia nhập cực kỳ cao. Một người nổi tiếng điển hình hẳn đã nhảy vào cuộc, lợi tức đầu tư quá thấp, nó dễ dàng trở thành gánh nặng kém hấp dẫn hơn nhiều so với việc tạo dựng tiếng vang thông qua một mối quan hệ lãng mạn. Nhưng các nhà quản lý quỹ lại nghĩ khác, họ tập trung vào giá trị dài hạn và lợi thế cạnh tranh. Sự kết hợp với Dương Tử cũng rất ăn ý. Nếu bạn thích bộ phim này, hãy tự tìm kiếm và xem nhé. Falls down like endless tears, but your voice, it soothes my fears. Even when